Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn theo dõi, ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 10 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ làm bài tập cuối chương 1 trong sách giáo khoa toán lớp 10 Cánh Diều nha các em. Đã đi vào bài số 1. Phát biểu nào sau đây không là mệnh đề toán học? Tích của ba số tự nhiên liên tiếp luôn chế cho 3. Đây là một mệnh đề toán học. Nhưng mà là một mệnh đề đúng luôn em. Nha. Đề toán học mà mệnh đề đúng luôn á. Nếu AMB bằng 90 độ thì M nằm trên đường tròn đường kính AB. Này mình cũng học hồi lớp 9 rồi. Đấy các em. Nếu mà 90 độ đây thì M sẽ nằm trên đường tròn đường kính AB. Mà mệnh đề này cũng là mệnh đề đúng. Câu C, ngày 2 tháng 9 là ngày quốc khánh của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Như vậy đây là không phải là mệnh đề toán học. Ngày này không được. Mọi số nguyên tố đều là số lẻ. Như vậy đây là cũng là mệnh đề toán học. Nhưng mà mệnh đề này mệnh đề sai các em, bởi vì số 2 cũng là số nguyên tố nhưng mà nó đâu phải là số lẻ đâu. Nha. Như vậy phát biểu nào không phải là mệnh đề toán học là câu C. Ta sang bài số 2. Lập mệnh đề phủ định của mẫu mệnh đề sau và xét tính đúng sai của mệnh đề phủ định đó. A. Đồ thị hàm số y bằng x là đường thẳng thì mệnh đề phủ định của nó thì đồ thị hàm số y bằng x không phải là đường thẳng. Và thêm chữ không phải cho em. Đồ thị hàm số y bằng x không là một đường thẳng. Mà y bằng x là đường thẳng. Đúng không? Bởi vì x bằng 0, y bằng 0. Y bằng 1, y bằng 1. Nói hai cái điểm này em. Đây, đường thẳng y bằng x đây. Nhưng mà bằng mệnh đề đồ thị hàm số y bằng x không là đường thẳng, là một đường thẳng thì là mệnh đề sai. Mệnh đề này là mệnh đề đúng nè. Câu B. Đồ thị hàm số y bằng x bình phương không đi qua điểm A39. Như vậy thực sự là đáy số 3 thì y nó sẽ bằng 9 em. Bởi vì 3 mũ 2 là bằng 9. Mà nó đi qua mà đây người ta nói không đi qua, nghĩa là mệnh đề này sai. Thì mệnh đề phủ định là gì? Mệnh đề phủ định là đồ thị hàm số y bằng x bình đi qua điểm A39. Đồ thị hàm số y bằng x bình đi qua điểm A39. Mệnh đề này là mệnh đề đúng. Sang câu số 3. Cho tứ giác ABCD lập mệnh đề B suy ra quy và xét tính đúng sai của mệnh đề đó với B. A là B là tứ giác ABCD là hình chữ nhật, Q tứ giác ABCD là hình bình hành. Của B, P tứ giác ABCD là hình thoi, Q tứ giác ABCD là hình vuông. Thì câu 3A là mệnh đề B suy ra Q. Nếu tứ giác ABCD là hình chữ nhật thì tứ giác ABCD là hình bình hành. Thì mệnh đề B suy ra Q đó là mệnh đề đúng. Vì
tứ giác ABCD hình chữ nhật là hình chữ nhật là hình bình hành mà có một góc vuông. Câu B là mệnh đề BCW là nếu tứ giác ABCD là hình thoi thì tứ giác ABCD là hình vuông. Thì mệnh đề này là mệnh đề sai. Này BCW là đúng. Này BCW là sai. Bởi vì mỗi hình vuông là một hình thoi mà có một góc vuông. Cho nên mình nói ngược lại thì đúng, chứ mình nói xuôi như thế này thì nó lại không đúng. Tôi qua bài số 4. Lập mệnh đề phủ định của mẫu mệnh đề sau. Câu A với vòi x thuộc R, R là tập hợp số thực. X bình cộng 4x cộng 5 khác 0. Thì mệnh đề phủ định của mệnh đề này sẽ là nó sẽ là tồn tại các em. Đó. Mệnh đề phủ định nè là tồn tại x thuộc R sao cho x bình cộng 4x cộng 5 là bằng 0. Câu B với mọi x thuộc R là tập hợp số thực thì x bình phương cộng x lớn hơn bằng 1. Thì mệnh đề phủ định của nó sẽ là B phủ định sẽ là mệnh đề để trên dấu ngoặc kép không? Tồn tại một số x thuộc R để cho x bình cộng x là nhỏ hơn 1. Câu C tồn tại x thuộc số nguyên sao cho 2x bình cộng 3x trừ 2 bằng 0. Thì mệnh đề phủ định của nó sẽ là với mọi x thuộc số nguyên sao cho 2x bình cộng 3x trừ 2 khác 0. Câu D tồn tại một số x thuộc số nguyên sao cho x bình thì nhỏ hơn x. Thì mệnh đề phủ định của nó sẽ là với mọi x thuộc số nguyên sao cho x bình đây nhỏ thì mình đây là lớn hơn bằng x. Đó là xong bài số 4 rồi các em. Bài số 5 dùng ký hiệu để viết mỗi tập hợp sau và biểu diễn mỗi tập hợp đó trên trục số. Câu A sẽ bằng x thuộc tập hợp số thực x lớn hơn trừ 2 và nhỏ hơn trừ 2. Như vậy A mình đây là câu số 5 mà. A mình bằng khoảng trừ 2 cho đến trừ 1. Vì trừ 2 cho đến trừ 1 thì mình sẽ viết câu B x là bằng B là bằng x thuộc R sao cho x lớn hơn bằng trừ 3 và nhỏ hơn bằng 0. Thì B này sẽ bằng một cái đoạn trừ 3 cho đến 0. Cái đoạn là mình ghi dấu ngoặc vuông của em. Nào. Đây. Số 0 đây. Trừ 3 đây. Tiếp tục câu C là bằng x thuộc R sao x nhỏ hơn bằng 1. Nhưng mà câu C sẽ mình sẽ bằng nửa khoảng từ trừ vô cùng cho đến 1. Trừ vô cùng cho đến 1.
Câu D là bằng x thuộc R, x lớn hơn trừ 2. Như vậy câu D của mình sẽ bằng trừ 2 cho đến cộng cuối cùng. Đó các em, mình dùng ký hiệu và mình biểu diễn trên trục số là như vậy. Vậy đây là bài số 5. Ta sang bài số 6. Giải bóng đá vô địch thế giới World Cup 2018 được tổ chức ở Liên bang Nga gồm 32 đội. Sau vòng thi đấu bảng, ban tổ chức chọn ra 16 đội chia làm 8 cặp đấu loại trực tiếp. Sau vòng thi đấu trực tiếp đó, ban tổ chức tiếp tục chọn ra 8 đội chia làm 4 cặp đấu loại trực tiếp ở vòng tứ kết. Đội A là tập hợp 32 đội tham gia World Cup 2018. B là tập hợp 16 đội sau vòng thi đấu bảng. C là tập hợp 8 đội thi đấu vòng tứ kết. Câu A sắp xếp các tập hợp A, B, C theo quan hệ con. Như vậy ta có là B là con A. Đó. Rồi là C là con B. Như vậy ta sẽ có là C con B con A. Câu B chứng minh A giao B, A giao C bằng B giao C. Như vậy ta có thể biểu thị như thế này. A đây, B đây và C đây. Như vậy ta có A giao C, A giao C là bằng C. Rồi A giao cho rồi B giao C, B giao C cũng bằng C. Cho nên ta sẽ ra được A giao C là bằng B giao cho C. Rồi câu C tập hợp A trừ B gồm những đội bóng bị loại sau vòng đấu nào? Rồi, câu C A trừ B là gồm các đội bóng bị loại sau vòng đấu bảng. Gồm đội bóng bị loại sau vòng đấu bảng. Có nghĩa là gồm có 12 đội thì sẽ ta lấy 16 đội chiến thắng và sẽ loại đi 16 đội. Ta sang bài số 7. Số 7 cho hai tập hợp A là 03 và B là 2 đến cộng vô cùng. Xác định A giao B, A hợp B, A trừ B, B trừ A, rồi R trừ đi B. Như vậy 03 là như thế nào đây? Không ba không cho đến 3 đây. Một đoạn 03. B là nửa khoảng từ 2 cho đến cộng vô cùng. 2 đây. Như vậy A giao B là mình lấy cái khoảng này là từ 2 cho đến 3. A giao B thì bằng 2 đến 3. A hợp B A hợp B là mình lấy hết luôn em, lấy từ đây cho đến vô cùng luôn.
là bằng 0 cho đến cộng vô cùng. Bây giờ từ A trừ B là các phần tử thuộc A mà không thuộc B, như vậy nó từ 0 cho đến 2 này các em. A trừ B là bằng 0 cho đến 2. Đó, có cái dấu ngoặc vuông. Bởi vì đây dấu ngoặc tròn, mình trừ là vẫn còn số 2. B trừ A là thuộc B nhưng mà không thuộc A, là mình trừ cái này đây, là nó còn khoảng là từ 3 cho đến cộng vô cùng. B trừ A là những phần tử thuộc B mà không thuộc A. Nó bằng từ 3 cho đến cộng vô cùng. R mà trừ đi B, R là từ đây cho đến đây, trừ cái khoảng này. Như vậy R mà trừ đi B còn có khoảng này, có nghĩa là trừ vô cùng cho đến 2. Đó. Câu số 8. Gọi E là tập nghiệm của phương trình x bình trừ hay x trừ 3. G là tập nghiệm của phương trình x cộng 1 nhân cho 2x trừ 3 bằng 0. Tìm B bằng E giao G. Như vậy mình thấy đây, phương trình này có hệ số là A trừ B cộng C bằng 0. Như vậy nghiệm của nó sẽ bằng trừ 1 và bằng trừ C trên A bằng 3. Đây có nghiệm là x cộng 1 bằng 0, x bằng trừ 1, x bằng 3 phần 2. Như vậy E là tập hợp gồm có phần tử là trừ 1 và 3. G là gồm có phần tử là trừ 1 và 3 phần 2. Như vậy B bằng E giao G sẽ bằng cái phần chung. Chung đây là trừ 1 nên nó bằng trừ 1. Như vậy các em học sinh lớp 10 thông mến, bài tập cuối chương 1 trong sách giáo khoa toán lớp 10 cái nhiều đến này là hết rồi các em. Thầy xin chào tất cả các em và hẹn các em trong clip sau. Chào tạm biệt tất cả các em. Bye bye nha.